Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái cốc trà sữa mini dễ thương như thế này để chúng ta làm móc chìa khóa như thế này ha. Hoặc là các bạn có thể là treo ở túi xách rồi, rất là dễ cưng luôn. Mình hướng dẫn rất là chi tiết và cụ thể, mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu này ha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Chúng ta sẽ móc len sợi tự do nha, mình sẽ móc len Micoton của 125g, cỡ len là 2mm nha các bạn. Và mình sẽ phối 4 màu. Màu của cái phần thân ly á, thì mình sẽ làm màu hồng da nè, phần nắp thì mình làm màu trắng ha, còn phần ống hút thì mình làm màu xanh, còn chân trâu thì mình làm màu đen nha. Và kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 2mm, các bạn có thể là sử dụng 2.5 đều được nha. Chuẩn bị cho mình thêm cái bông gòn 2 hạt mắc loại 8mm nè, hoặc là các bạn có thể thêu hoặc là chúng ta sẽ sử dụng len màu đen cũng được ha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình keo nến để mà chúng ta dán cái phần mắt và cái chân trâu, kim khâu len và kéo cắt len. Hàng thứ nhất thì chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo vòng tròn này cho nó khít lại ha, và chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ hai luôn. Chúng ta sẽ móc xoắn ốc ha, đâm kim vào chân móc đầu tiên nè, các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. 1 2. Và mình sẽ quy ước là một mũi móc đơn gọi là X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình gọi là V ha. Bây giờ tất cả các chân móc còn lại các bạn thực hiện mũi V hết. Bây giờ mình đếm luôn ha, 1 2 rồi ha. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Như vậy kết thúc hàng móc thứ hai thì các bạn cũng đã có 12 chân móc rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ ba. Các bạn sẽ lấy một cái cọng len á, các bạn cắt và đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên này. Hàng móc thứ ba các bạn cũng sẽ móc mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn, thực hiện mũi V cho mình đến cuối hàng. Rồi các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn ha. Cuối hàng móc thứ ba thì chúng ta đã có được là 24 chân móc ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ tư, mỗi chân móc sẽ là một mũi X. Và các bạn sẽ móc đến cuối hàng. Cuối hàng móc thứ tư thì chúng ta đã có được 24 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ năm ha. Hàng móc thứ năm thì chúng ta cũng sẽ móc mỗi mũi là một mũi X nha. Nhưng mà các bạn sẽ móc cho mình vào nửa cái chân móc ở nhánh bên ngoài á. Đây. Móc vào nửa nhánh bên ngoài, một mũi X từng chân móc. Và các bạn sẽ móc như thế đến cuối hàng luôn ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 6 ha. Kết thúc hàng móc thứ 5 thì các bạn cũng đã có được là 24 chân móc rồi. Hàng móc thứ 6 thì chúng ta sẽ móc liên tục là 5 chân móc đầu tiên, mỗi chân là một mũi X nha. Các bạn sẽ đâm kim vào nguyên cả chân móc. 1 2 3 4 5. Chân thứ 6 các bạn sẽ móc một mũi V. 5x một V, chúng ta sẽ lặp lại 4 lần ha. Đây được một lần rồi nè, các bạn sẽ làm thêm 3 cụm nữa nha. Kết thúc hàng móc thứ 6 thì các bạn sẽ có là 28 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 7, hàng móc thứ 8 và hàng móc thứ 9, mỗi chân là một mũi X nha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 9 luôn ha. Chúng ta sẽ có mỗi hàng là 28 mũi X. Kết thúc hàng móc thứ 9 thì chúng ta cũng vẫn còn là 28 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 10, 6 chân móc đầu tiên, mỗi chân là một mũi X. 1 2 3 4
5, 6. Chân thứ 7 các bạn sẽ móc một mũi V. Lặp lại cái cụm này thêm 3 lần nữa ha, là chúng ta sẽ móc đến cuối hàng á. Kết thúc hàng móc thứ 10 thì chúng ta đã có được là 32 chân móc. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng thứ 11, 12, 13 ha. Và mỗi chân móc thì các bạn sẽ móc một mũi ít nha. Mỗi hàng thì chúng ta sẽ có là 32 ít. Chúng ta gỡ cái màu trắng lên là chúng ta sẽ đánh dấu hàng thứ 11 ha. Móc tới hàng thứ 13 là mình sẽ kết thúc cái phần thân rồi đó các bạn. Mỗi chân thì một mũi móc ít. Và các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 13 rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp nha. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ 13 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên ha. Rồi các bạn sẽ cắt len. Rồi các bạn sẽ rút nó lại. Bây giờ cái phần nắp á thì mình sẽ ghi ra cái công thức ha, để cho các dễ dàng mà móc hơn nha. Chỉ có mũi ít với mũi V các bạn, cho nên là cũng thoải mái luôn ha. Nãy mình lấy cái cây kia nó hơi to á, cho nên là mình đã đổi rồi nè. Và bây giờ chúng ta sẽ để phần len vô trong này luôn. Một lát nữa các bạn sẽ nhồi bông gòn cho mình ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm cho mình cái phần nắp á. Đây, cái nắp màu trắng này các bạn, thì mình sẽ có là 9 hàng móc ha, từ hàng 1 đến hàng thứ 9 nè. Ở đây là mình đã ghi ra nè, mũi ít nè là bằng SC ha, mũi V là bằng in, cái này là ký hiệu tiếng Anh nha. Và ở đây các bạn sẽ móc từ hàng thứ nhất đến hàng thứ 9 luôn ha. Rồi cái phần ống hút với lại phần chân trâu thì mình sẽ móc chung với các bạn có thể là chụp màn hình lại cái này để các bạn móc ha. Sau khi các bạn móc xong cái phần màu trắng á, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành gáp lại ha. Và bên đây các bạn cũng sẽ nhồi bông gòn vô đi. Rồi, các bạn sẽ lật qua như thế này ha. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc này nè. Rồi các bạn sẽ tiến hành móc mũi trượt cho mình. Móc lên 2 mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc này nè. Kết nối giữa hai bên luôn ha. Đây. Rồi móc cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo, chân móc kế bên á, các bạn sẽ đâm kim qua hai cái màu trắng với màu hồng nè. Rồi các bạn kéo lên và chúng ta thực hiện mũi móc kép thứ hai. Tiếp tục mũi thứ ba, mũi thứ tư. Chúng ta có là 32 chân móc ở cái màu hồng với lại màu trắng, thì các bạn sẽ móc 32 mũi móc kép ha. Rồi các bạn sẽ móc tương tự như mình hướng dẫn đến cuối hàng luôn ha. Từng cuối á, các bạn chừa ra vài chân móc ha, để chúng ta sẽ nhồi cái bông lên cho cái phần màu trắng này nè, nó sẽ được dày dặn hơn nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ nhồi cho mình cái phần này cho nó đầy lên ha. Các bạn thấy làm sao mà nó dễ cưng là được. Sau khi các bạn nhồi bông xong á, thì cái form nó được như thế này nè. Và các bạn sẽ tiếp tục làm những cái chân móc còn lại cho tới cuối hàng luôn ha. Rồi các bạn móc đến cuối hàng. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ còn chân móc cuối cùng ha. Mình cũng sẽ móc vào đây luôn. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Rồi chúng ta sẽ tiến hành cắt len nha. Rồi các bạn sẽ lại giấu cái phần len thừa này.
Rồi mình sẽ cắt len. Rồi bây giờ là chúng ta đã có được cái form ly như thế này rồi ha. Các bạn sẽ lấy hai cái hạt mắt ra để mà một lát nữa rồi chúng ta sẽ làm cái này luôn ha. Rồi theo cái phần miệng nó luôn nè, để mình coi coi nếu mà cái nhỏ hơn thử coi nó xinh hơn không ha. Cái này 8 mm mà cái này mình thấy nó hơi nhỏ, hơi to hơn so với cái ly nè. Cái cọng này á các bạn thì nó sẽ có 5 cọng nhỏ như thế này ha. Vậy thì các bạn có thể là lấy 2 hoặc là 3 cọng để mà các bạn sẽ làm ha. Ở đây là mình lấy 3 cọng á, thì nó ra cái hạt trân châu như thế này nè các bạn nè. Nếu mà 2 cọng á, thì các bạn sẽ thu được cái hạt nó nhỏ hơn nữa ha. Rồi các bạn sẽ lấy cái kim 1.5 hoặc là 2 mm ha, có cái nào mình lấy cái đó. Và các bạn sẽ lấy 2 đến 3 cọng để mà chúng ta sẽ móc cái phần chân trâu nha. Các bạn cũng sẽ móc cái vòng tròn và chúng ta sẽ móc vào cái vòng tròn này nè, 6 mũi móc đơn, 1 2 3 4 5 6. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại và trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Rồi các bạn cắt len, xong các bạn sẽ giấu cái phần len màu đen này vào trong mũi móc nè các bạn. Chúng ta thu được một cái ờ, hạt trân châu nó nhỏ nè, nhỏ nhỏ xíu thấy cưng lắm. 3 cộng thì nó sẽ to hơn xíu ha. Nếu mà bạn nào mà móc cái size kim 2.5 các bạn sẽ làm 3 cộng ha, để cho nó phù hợp hơn. Đây các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm cho mình cỡ 1 này, 2, ở khoảng 7-8 cái màu đen này nè. Một lát nữa đi rồi mình sẽ trang trí, rồi mình sẽ báo cái số lượng hạt cho các bạn ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu của ống hút ra để mà chúng ta móc. Thì cái này cũng đơn giản thôi, chúng ta chỉ móc hàng thứ nhất với tới hàng thứ 5 chúng ta chỉ có là 6 mũi móc đơn thôi ha. Và các bạn cũng sẽ tạo vòng tròn nha. Chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này nè, 6 mũi móc đơn, 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Rồi bây giờ các bạn cứ móc thẳng thẳng lên luôn đi, móc xoắn ốc thẳng thẳng lên luôn ha. Mỗi chân là một mũi móc đơn. Rồi các bạn thấy nó tới cái chiều cao nào mà hợp lý với cái phần cốc trà sữa của các bạn thì các bạn sẽ dừng lại. Rồi mình sẽ móc bên thêm nhiều hàng móc nữa ha. Mình đã móc 6 hàng này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên, rồi chúng ta sẽ cắt len luôn ha. Và mình sẽ dán cái phần ống hút này vào trực tiếp luôn. Rồi các bạn để cho nó vô phía trong luôn ha. Và mình cũng đã nhồi một ít bông gòn vô rồi đó các bạn. Lát nữa mình sẽ dán nó như thế này ha. Nó có cái độ xéo nè, mình sẽ dán từ phía trên xuống như thế này ha. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần mắt. Ở đây là mình hạ cái size mắt xuống thành 6mm nha các bạn. Tại vì mình thấy cái này nó hơi nhỏ cho nên là mình sẽ làm mắt nhỏ ha, để cho nó phù hợp luôn ha. Rồi mình sẽ dán ở chỗ cái điểm thứ hai này ha.
Rồi cái này mình cũng sẽ cắt ở đây cỡ 1, 2, 3, 3 cái mũi móc. Rồi mình đã dán 2 con mắt xong rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ làm tới cái phần, miệng ha. Phần miệng thì xuống phía dưới một xíu thôi. Rồi chúng ta sẽ đưa nó qua. Rồi như vậy là ổn rồi ha các bạn. Rồi chúng ta sẽ cắt cái len này. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành dán cái phần hạt trân châu luôn ha. Đây, các bạn có thể là dán đây, rồi dán ở chỗ này, dán xung quanh như vậy đó các bạn. Rồi các bạn sẽ trang trí cái phần này ha. Tới cái phần ống hút thì các bạn sẽ dán ở cái hàng thứ 3 ha. Nè, các bạn dán như thế này luôn nha. Mình đã làm xong rồi nè các bạn, tổng cộng là làm 10 cái hạt trân châu á. Và các bạn có thể là trang điểm cho cái phần má hồng ha. Rồi tán cho nó đều ra nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái cốc trà sữa này ha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.